Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học Thành Nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn quan tâm, theo dõi và ủng hộ cho kênh YouTube của mình nha. Và đây là quyển sách toán lớp 7 cánh diều tập 1. Chúng ta đang học phần chương 1 số hữu tỷ. Bài 1 là tập hợp quy các số hữu tỷ. Số hữu tỷ là số được viết dưới dạng A trên B, với A, B là thuộc Z, là thuộc số nguyên, và B là khác không. Và tập hợp các số hữu tỷ người ta gọi là ký hiệu là chữ quy. Và ta cũng phải biết là biểu diễn các số hữu tỷ trên trục số, rồi số đối của một số hữu tỷ, rồi so sánh hai số hữu tỷ. Đó là bài số 1. Qua bài số 2 là chúng ta cũng đã học là cộng trừ nhân chia số hữu tỷ. Và chúng ta đang học muốn cộng hai số hữu tỷ thì ta lấy tử ta cộng cho tử giữ nguyên mẫu số. Đó là trường hợp mẫu số nó giống nhau. Còn nếu như mẫu số nó không giống nhau thì ta phải quy đồng mẫu số chung. Và sau đó ta tiến hành ta cộng lấy tử cộng tử và giữ nguyên mẫu số. Trừ thì làm tương tự như vậy, nhưng mà chỉ có đặt là phép trừ mà thôi. Nếu nhân hai số hữu tỷ thì ta lấy tử số ta nhân cho tử số, và lấy mẫu số ta nhân cho mẫu số. Còn chia số hữu tỷ cho số hữu tỷ thì ta nhân cho phân số đảo ngược. Như vậy chúng ta đang đi học tới phần là nhân chia hai số hữu tỷ. Và bữa hôm nay chúng ta sẽ học tiếp nha các em. Các em thân mến, hôm bữa chúng ta đã học qua phần nhân chia hai số hữu tỷ rồi. Quy tắc nhân chia hai số hữu tỷ. Ta đến vận dụng 4 rồi các em. Vận dụng 4 thì mình cũng đã làm rồi nha. Vận dụng 5. Một ô tô đi từ tỉnh A đến tỉnh B trong 1 giờ đầu. Ô tô đã đi được 2/5 quãng đường. Hỏi với vận tốc đó, ô tô phải mất bao lâu để đi hết quãng đường AB? Như vậy 1 giờ mà đi 2/5 quãng đường, thì muốn đi hết quãng đường này thì mình phải làm phép chia đi. Mình lấy 1 mình chia cho 2/5. 1 chia 2/5 tức là 5/2. Như vậy nó sẽ đi hết quãng đường đó thì phải hết 5/2 giờ.
Ta lấy 1 chia ra cho 2/5 bằng 5/2. Giờ đó thì tôi qua một tiếp theo. Hai, tính chất của phép nhân các số hữu tỉ. Nêu tính chất của phép nhân các số nguyên. Thì phép nhân đối với các số nguyên thì nó có tính chất giao hoán, tức là a nhân b sẽ bằng b nhân a, và nó có tính chất kết hợp là a nhân b nhân c sẽ bằng a nhân b nhân c. A nhân b bằng b nhân a nhân b rồi nhân c sẽ bằng a nhân b nhân c. Đó. Và nhân với số 1 thì nó bằng chính nó luôn, a nhân 1 sẽ bằng a, thì a chia 1 cũng bằng a luôn. Thì giống như phép nhân các số nguyên, phép nhân các số hữu tỉ cũng có các tính chất giao hoán kết hợp nhân với số 1. Phân phối của phép nhân đối với phép cộng và phép trừ. Phân phối là gì? Phân phối là a nhân cho b cộng c sẽ bằng ab cộng ac. Đó. Ví dụ 5, tính một cách hợp lý a trừ 0,6 nhân cho 5/9 cộng 5/3. Thì mình giải là trừ 0,6 sẽ bằng trừ 6/10, trừ 6/10 là sẽ bằng trừ 3/5. Do đó trừ 0,6 người ta chuyển thành trừ 3/5, 5/9 cộng 5/3. Ta phân phối vô các em bằng trừ 3/5 nhân cho 5/9 rồi cộng cho trừ 3/5 nhân cho 5/3. Thì đến đây là mình đơn giản này, mình thấy số 5 với số 5 mình đặt đi. Số 9 đơn giản, số 3 là còn lại 3. Đây này còn dấu trừ. Đây mình đặt đi. Đây mình đặt đi luôn, còn lại dấu trừ, trừ 1 đó. Đây chính là trừ 1/3 rồi cộng với trừ 1. Trừ 1/3 cộng với trừ 1, trừ 1 sẽ bằng trừ 3/3. Trừ 1 với trừ 3 là trừ 4, bằng trừ 4/3. Câu B, 7/12 nhân cho trừ 2,34 trừ 7/12 nhân cho trừ 0,34. Thì mình thấy có số giống nhau này, 7/12 mình đưa ra ngoài, mình áp dụng cái tính chất này, tính chất phân phối của phép nhân đối với phép cộng. Thì đây có 7/12 giống nhau, mình đưa ra ngoài. Đưa ra ngoài thì đây nó sẽ còn trừ 2,34 cộng đây trừ với trừ thành cộng này, hoặc là mình để dấu trừ cho trừ 0,34 bằng 7/12 trừ 2,34 trừ với trừ thành cộng 0,34 thì sẽ bằng 7/12 trừ 2,34 cộng cho 0,34 thì cái phần 0,34 hết, còn lại trừ 2. Trừ 2 thì mình đơn giản ra đây là nó còn 6, trừ 7/6. Như vậy mình qua phần luyện tập 6. 3/7, 7/3 nhân cho trừ 2,5 nhân cho 6/7 thì mình dời lại thôi, mình dời cái số này qua, sẽ bằng 7/3 nhân cho 6/7 nhân cho trừ 2,5, 7 cho 7 này, 6 chia cho 3 được 2, như vậy 2 nhân cho trừ 2,5 sẽ bằng 2 nhân cho trừ 2,5 sẽ bằng âm 5. Đó. Ta sang câu B. Câu B thì mình thấy 0,8 này chính là bằng 4/5. Đây sẽ bằng 4/5 nhân cho trừ 2/9 trừ 4/5 nhân cho 7/9 trừ 0,2. 0,2 mình đưa về luôn là 1/5 luôn. Đây 4/5 giống nhau, mình đưa ngoài bằng 4/5, trong này sẽ là trừ 2/9. Đây rút 4/5 là còn là trừ 7/9 trừ 1/5.
trừ 2 với trừ 7 là trừ 9. Trừ 9 phần 9 là trừ 1. Như vậy bằng 4 phần 5 nhân cho trừ 1 là trừ 1 phần 5. 4 phần 5 5 trừ 1 là trừ 4 phần 5. Trừ 1 phần 5. Trừ 4 với trừ 1 trừ 5 phần 5 là bằng 1. Ta sang hoạt động 6. Nêu phân số nghịch đảo phân của phân số m trên n, m các không n các không. Phân số nghịch đảo của phân số m trên n chính là phân số n trên m. Mỗi số của tỷ A khác không đều có một số nghịch đảo sao cho tích của nó của số đó nhân với A là bằng 1. Chúng ta có 1 trong A nhân với A là nó bằng 1. A ta đặt đi. Đó. Nhận xét số nghịch đảo của số hữu tỉ A khác không ký hiệu là 1 phần A. Ta có A nhân A là bằng 1, bởi vì A đặt định bằng 1. Nhớ là nhân với số nghịch đảo là bằng 1. Số nghịch đảo của số hữu tỉ 1 trên A là A. Nếu AB là hai số hữu tỉ và B khác không thì A chia B sẽ bằng A nhân cho 1 phần B, bởi vì B đây chính là B phần 1. Qua ví dụ 6. Tìm số nghịch đảo của mỗi số hữu tỉ sau. Số nghịch đảo của trừ 4 phần 9 là 1 chia cho trừ 4 phần 9. Nhân đảo ngược lên là bằng 9 phần trừ 4, tức là bằng trừ 9 phần 4. Số nghịch đảo của số trừ 0,25 là 1 chia cho trừ 0,25. Nó ra bằng trừ 4. Rồi ta sang phần bài tập của em. Bài tập 1 trang 16. Tính 1 trừ 1 phần 6 cộng 0,75 thì trừ 1 phần 6 cộng 0,75 sẽ bằng trừ 1 phần 6. 0,75 là 3 phần 4. Đây mẫu số chung sẽ là không phải là 654 nha, mà mẫu chung là 12 thôi. 12 thì mình để mẫu chung đây luôn. Đây mình nhân cho 2, nhân cho 2 là trừ 2. Mình đã nhân cho 3 là 9. 9 trừ 2 bằng 7, bằng 7 phần 12. Câu B 3 1 phần 10 trừ 3 phần 8. 3 1 phần 10 là 30 với 1 là 31. 31 phần 10 trừ 3 phần 8. Mẫu chung đây không phải là 80 đâu mà là 40 thôi. 40 thì mình đã nhân cho 4. 31 nhân 4 sẽ là 124. Đây mình sẽ nhân cho 5. 5 8 40 5 35 trừ 15. Như vậy 4 trừ 5 14 trừ 5 là 9 với 1. Như vậy 109 phần 40. Ta sang câu C. Câu C này mình sẽ biết cái số 0,1 này bằng 1 phần 10. Bằng 1 phần 10 trừ cho 9 phần 17. Trừ đây với trừ thành cộng 9 phần 10. Đây mẫu số chung sẽ là 1. Đến đây mình không làm mẫu số chung thêm mà mình kết hợp 1 phần 10 với 9 phần 10. 9 phần 10 với 1 phần 10 là 10 phần 10 là ra số 1. Số 1 cộng cho trừ 9 phần 17 sẽ bằng mẫu chung bằng 17 nữa. Bằng 17 trừ cho 9. 17 trừ 9 lần 8, 8 phần 17. Rồi ta sang bằng bài số 2. Tính A 5,75 nhân cho trừ 8 phần 9. 5,75 sẽ bằng 575 phần 100. 575 phần 100 mình đơn giản cho 25, nó còn lại 23 phần 4 nhân cho trừ 8
phần 9. Đây sẽ bằng 23 nhân cho trừ 8, 4 nhân 9. Số 4 này ta gạch cho số 8 này, còn số 2 nhân cho 23 là 46, rồi trừ 46 phần 9. Đây sẽ bằng 2 nhân 8 16, 16 với 3 là 19, 19 phần 8. Trừ 0,4 và trừ 4 phần 10 nữa là bằng trừ 2 phần 5, sẽ bằng 19 nhân cho trừ 2, 8 nhân 5. Số 2 với số 8 là đơn giản đây, còn số 4 dấu trừ, còn dấu trừ là trừ 19 phần 4 nhân 5 20. Câu C. Câu C sẽ bằng trừ 12 phần 5 chia, đây là trừ 65 phần 10, 65 phần 10 ta chia đơn giản cho 5, đây là cho ra là trừ 13 phần 5, sẽ bằng trừ 12 phần 5 nhân cho 5 trừ 13, sẽ bằng trừ 12 nhân cho 5 trên 5 nhân trừ 13. Số 5 đây ta bỏ đi. Như vậy cuối cùng dấu trừ là ra dấu cộng, 12 phần 13. Rồi. Sang bài số 3. Tính một cách hợp lý. Câu 3A. Đây ta thấy là ta kết hợp lại đây, kết hợp trừ 3 phần 10 rồi cộng với trừ 7 phần 10 rồi trừ cho 0,125 cộng cho 1,125, trừ 3 phần 10 với trừ 7 phần 10 là trừ 10 phần 10 là bằng trừ 1, 1,125 trừ 0,125 là bằng 1, cuối cùng là 0. Câu B. Câu B ta thấy đây là trừ 8 phần 3, đây cũng trừ 8 phần 3 thì ta, nhưng mà lấy phép chia ta sẽ biến thành phép nhân, trừ 8 phần 3 nhân cho 2 phần 11 trừ 8 phần 3 nhân cho 9 phần 11. Mình rút trừ 8 phần 3 luôn ha, đây sẽ còn 2 phần 11 cộng, rút dấu trừ đây nó còn cộng 9 phần 11, 2 cộng 9 11, 11 phần 11, 11 phần 11 là bằng 1, 1 cho nên là mình bằng trừ 8 phần 3, trừ 8 phần 3 là nhân cho 1 bằng trừ 8 phần 3. Đó. Rồi sang bài số 4. Bài số 4 tìm x. Tìm x biết rằng x cộng với trừ 1 phần 5 bằng trừ 4 phần 5. Thì đây ta phải biết cách là chuyển vế đổi dấu. Chuyển vế đổi dấu đó. Chuyển qua là sẽ là trừ của số này, trừ này sẽ bằng dấu cộng. Và đây sẽ x sẽ bằng trừ 4 bằng 15 cộng với 1 phần 5. X sẽ bằng trừ 4 phần 15 cộng cho 3 phần 15. Vậy x sẽ bằng trừ 4 cộng 3 là trừ 1. X sẽ bằng trừ 1 phần 15. Câu B. 3,7 trừ x bằng 7 phần 10. Đây là số biệt trừ, đây là số trừ, và đây là hiệu. Muốn tìm số trừ ta lấy số biệt trừ để hiệu. Thì x sẽ bằng 37 là bằng 37 phần 10 trừ cho 7 phần 10. Này x của mình sẽ bằng bao nhiêu? 37 trừ 7 là 30, 30 phần 10 là bằng 3. Đối với câu C.
Số C thì mình sẽ có một tương đương này. X nhân 3/2 2,4 là 2,4 là bằng 24/10. 4/10 chia 2 ra bằng 12/5. Đó. Như vậy x của mình ra là muốn tìm thừa số là tôi lấy tích tôi chia thừa số kia. 12/5 chia 3/2. X sẽ bằng 12/5 nhân cho 2/3. 12 ta đơn giản cho 3 đi là còn 4. 4 nhân 2 bằng 8, nhưng mà x sẽ bằng 8/5. Ta sang câu đi. Câu đi đây. Câu đi là 3,2 chia x sẽ bằng trừ 6/11. 3,2 sẽ bằng 32/10 sẽ bằng 16/5 chia x trừ 6/11. Đây là số bị chia, số chia, và đây là thương. Muốn tìm số bị chia, ta lấy số bị chia cho thương. Vậy x sẽ bằng 16/5 chia cho trừ 6/11. X sẽ bằng 16/5 nhân cho âm 11/6. Rồi x sẽ bằng 16 này tôi đơn giản lên cho 2 còn 3 còn 8 nhân vào thì sẽ ra là trừ 88. 5 nhân 3 là 15. Đó là xong bài số 4 rồi em. Còn bài số 5, số 6, số 7 nè. 5, 6, 7. Bài số 5. Bác Nhi gửi vào ngân hàng 60 triệu đồng với kỳ hạn 1 năm, lãi suất 6,5% một năm. Hết kỳ hạn 1 năm, bác rút ra 1/3 số tiền, kể cả gốc và lãi, tính số tiền còn lại của bác Nhi trong ngân hàng. Thì bài số 5 này, bác Nhi gửi 60 triệu đồng, kỳ hạn 1 năm, lãi 6,5%. Như vậy tiền lãi là bao nhiêu? Sau 1 năm này, sau 1 năm thì cả lãi và gốc này. 5. Số tiền gốc và lãi là gốc là 60 triệu, 60 phần lãi là 60 nhân cho 6,5%. Như vậy nó sẽ bằng 63,9 triệu. Số tiền bác Nhi rút ra là 1/3. Như vậy số tiền bác Nhi rút ra đấy. Bác Nhi rút ra là 63,9 nhân cho 1/3. 6 chia 3 được 3, 3 chia 3 được 1, 9 chia 3 được 3, 30, 6 chia 3 được 2, 3 chia 3 được 1, 9 chia 3 được 3. Như vậy số tiền rút ra là 21,3 triệu đồng. Vậy số tiền còn lại, số tiền bác Nhi còn lại là ta lấy 63,9 trừ 21,3 sẽ bằng 42,6 triệu đồng. Rồi ta xong vòng số 5. Ta sang qua bài số 6. Tính diện tích mặt bằng của ngôi nhà được mô tả như hình 7. Các số đo trên hình tính theo đơn vị mét. Như vậy mình sẽ chia ra lên. Mình sẽ chia ra diện tích 2 phần này. Phần này phần A là bằng
7 phẩy 1. 3,4 nhân 7 phẩy 1 sẽ bằng 24,14 mét vuông. Phần bên đây sẽ là 6,7, đúng không? Rồi nhân bên đây 6,7 này nhân với 10,9 nhân 10,9 là bằng 73,03 mét vuông. Mét vuông vậy. Như vậy muốn tìm diện tích mà bằng này ta cộng hai số này lại thôi. Như vậy diện tích của nhà là 24,14 cộng cho 73,03 sẽ bằng 97,17 mét vuông. Bây giờ còn bài số 7. Theo yêu cầu của kiến trúc sư, ổ cắm điện và vòi nước của nhà thứ 5 cách nhau tối thiểu 60 cm. Trên bản vẽ có tỷ lệ là 1/20 của thiết kế nhà thứ 5. Khoảng cách từ ổ cắm điện đến vòi nước đo được là 2,5 cm. Khoảng cách trên bản vẽ như vậy có phù hợp với yêu cầu của kiến trúc sư hay là không? Giải thích. Thì mình thấy cái bản đồ là 1/20. Thế thì khoảng cách từ ổ cắm điện đến vòi nước đó được là 2,5 cm. Thì thực tế nó sẽ là nhân cho 20, tức là chia cho 1/20. Thực tế này, khoảng cách thực tế là 2,5 chia cho 1/20. Ta nhân đảo được đấy, bằng 50 cm. Nhưng mà đây cái cách tối thiểu 60 cm mà đây có 50 là như vậy không phù hợp rồi. Như vậy không phù hợp. Dẫn đến là không phù hợp. Vậy các em học sinh lớp 6 thông mấy? Bài tập phần phép nhân, phép cộng, phép trừ, phép nhân, phép chia, số hữu tỷ. Đến đây là hết rồi. Đó là trong sách toán cánh diều nha các em. Sách toán lớp 7 cánh diều. Bài cộng, trừ, nhân, chia, số hữu tỷ. Đến đây là hết. Rồi, xin chào tạm biệt các em nha. Và hẹn clip sau.